nhanh hơn. Hả? Mỏ này tích nước lên nó chết không nhở? Chết. Cứ nhột xuống như thế là phẳng như thế này rồi. Còn cứ như thế là tích nước vào là chết. Cái cỏ này là có nước, có cá vào là nó lên nhanh. Đó. Đấy là cỏ này. Ui. Bờ này làm lại một lần nữa, phải đắp bờ đường cao nữa. Thế nổ một mét nữa. Làm gọt vào ấy là luôn một cái máy dưới gọt, máy trên múc. Cái bùn này dưới này sâu lắm mà không nổi nổi, không có chân lên nổi. Cái máy nó đi ra lại ra bùn không? Giờ phải vét từ trong này ra đến chân.